Thì ông mới nói là xin lỗi ông bận đó, ông trễ một tí, bây giờ bắt đầu đi tới thì nhà cách phi trường chỉ 25 phút thôi, ngồi đó đợi thầy, đợi anh nghe chưa. So he didn't know me, he didn't tell me where to wait, so I walked outside to wait for him to make sure that I could see him. Rồi hồi đó thầy đó, ông nói thầy là mình đợi ở đâu đâu, ông tưởng mình khôn. He thought I was smart, but no, I wasn't very smart. I was weird. He couldn't find me. Hồi đó thầy khờ dễ sợ lắm, sợ ông thấy mình không được. Thành ra mình bước ra ngoài trời đứng đợi. So snow was falling. I looked at it, oh wow, it's so beautiful. That's snow. Hồi đó thì thấy tuyết nó rơi đẹp quá, thích dễ sợ. Look up a scoop of snow. Wow, that's how it feels. And I stood there for about 25 minutes, half an hour waiting for my brother. Ngồi đó, đứng ở ngoài đời 25 phút, nửa tiếng đồng hồ đợi ông anh tới. And he finally drove in his red Mustang, you know, 1970, you know, hot Mustang. And he looked at me and said, "Aren't you cold?" Thì ông anh mới tới, cuối cùng mới tới 25 phút, nửa tiếng sau mới tới ở ngoài. Thầy có lạnh không? Nó nổ. Nó không lạnh gì. Put on this coat, put on jacket, you don't get any more. Ông lập tức đưa cái áo mà lạnh đó, you know, thick of a coat like this and put it on me. And then I said, wow, it is cold. Bắt đầu mới thấy lạnh. And I never got a cold. And then he immediately brought me to Walmart, you know, to Target to buy those winter jackets. Rồi $20 winter jacket, hồi đó mua cái áo lạnh $20 to wear in the winter, which I wore for the winter. So amazing, for half an hour I was outside looking at the cold and enjoying looking at everything with open eyes. Hồi đó cũng đứng ngoài trời nửa tiếng đồng hồ nhìn đuôi nhìn tới khoái dễ sợ. I was so happy to be there. Never thought it as cold or anything. So that's a proof to you right there that if you don't think it's cold, you will not get a cold. It's all up here. Thành đó chứng minh như quý vị thấy đó. Cái kinh nghiệm từ lúc còn trẻ đó, mà không biết là lạnh, không thấy là lạnh là không có bị cảm. Isn't it interesting? So the same thing. Samadhi power is the ability to stop thoughts. Thành cái định lực là cái khả năng mình ngừng lại tư tưởng. Each different samadhi level enables you to stop certain types of thoughts. Thì cái định lực nó tùy cái loại định lực nó khác nhau, thì nó giúp cái gì ngừng lại những cái loại tư tưởng khác nhau. Okay? All right. So that's what it is. That's why we prefer to keep the temple cold. Thành chúng tôi chọn là để cái chùa nó lạnh, because it's easier for us to enter samadhi. Thành chúng tôi để chùa nó lạnh như vậy dễ nhập định hơn nhiều. Okay. Whereas it's harder, và nó nóng đó. It's much harder to practice meditation. Cái chỗ mà cái giới mà nhiệt đới đó nó rất là khó tu thiền. Because you sweat, toát mồ hôi đó, nó khó lắm, very uncomfortable. Cái khí hậu mà nóng quá nó rất là khó mà tu thiền. Much more difficult. Okay. So in general, the people who live in colder countries, their meditation skills is not as advanced as colder countries. Thành những cái chỗ mà nó nóng đó, cái thiền, công phu thiền của người ở đó nó thấp hơn công phu thiền của người xứ lạnh. Because just like everything else in life, you do it because out of necessity. Như tất cả mọi chuyện trong thế gian này, mình phát triển khả năng mình tại vì cái nhu cầu, chứ không phải vì tưởng tượng được. You really need to feel warm, you will concentrate, and
the heat will build internally. Lúc mình trời là lạnh như vậy, tự động mình muốn nóng lên, thì tự động mình sẽ gửi cho nóng lên. Và chỉ nóng lên tại vì mình bớt tư tưởng mới nóng lên. So for example, when it's cold, then you naturally want to build up the heat inside. Okay, you say, oh man, it is too cold, and naturally you concentrate in your navel and so on, and heat will build up naturally. And that's why the training meditation, the secret training meditation, is to develop the need to progress. Cái thiền là quý vị muốn cái bí mật của thiền, huấn luyện thiền là quý vị phải có cái nhu cầu tiến bộ, thì tiến bộ nó dễ hơn. We have a need to progress, to make progress. It's much easier to make progress. When you come to the meditation class, ngược lại quý vị tới một cái chỗ thiền, and you say, I want to feel comfortable. Quý vị muốn tới thiền là muốn thoải mái. Yes. Yeah, isn't it bad enough during the week when you're tired and you're stressed out, you want to come and relax, right? I want to feel comfortable, I want to feel good about it. Thì muốn tới chỗ thiền, muốn thoải mái, muốn thư thản. Then it's much harder to make progress. Thì vì khó tiến bộ. Okay. Whereas you come to a temple and says, I'm sick. Người là cái tới thiền mà nó tới bệnh. Okay, I'm cold, tôi lạnh. Then we can teach you how to fix the cold, and chúng tôi có thể dạy cái gì được cái phương pháp để mà trị cái lạnh, hoặc là trị cái bệnh, or the way to fix your illness. If you really motivated, there's a way to do it. Quý vị thực sự mà muốn sẽ có cách để mà thành công. Alright. All right, so a very long speech about it, about the cold. Another thing that we also try to do, cái chuyện khác nữa, is that we in our tradition, there's really no training in meditation. Trong truyền thống chúng tôi đó, muốn dạy thiền. And then we need to speak the give you instruction. Thì chúng tôi phải cho quý vị những cái lời giảng cho quý vị nghe. Because then it will help you do it and giúp quý vị làm nó đúng, and help you make progress quicker, giúp quý vị tiến bộ lại hơn. Because progress usually is obtained by learning to solve your problems. Cái tiến bộ là phải cần nó là cái sự kết quả của cái biết cách giải quyết cái vấn đề của quý vị. You make progress because you are in general able to resolve what's stopping you, what's obstructing your progress. Thành thường cái tiến bộ là tại quý vị biết cái cách phương pháp để giải quyết cái sự cản trở của tiến bộ của quý vị. So you know how to resolve what's making you sick, for example. Quý vị biết làm sao mà giải quyết, làm sao để quý vị cái gì nó làm quý vị bệnh. What's making you stressed out, là cái gì nó làm quý vị bị căng thẳng tinh thần. Yes? So progress means more increase the mighty power, more wisdom, more knowledge. Thành cái tiến bộ có nghĩa là cái định lực quý vị nó tăng trưởng, cái trí huệ quý vị nó phát ra. Cái gọi là tiến bộ. That's progress in Mahayana. Mà in chant, in cái thiền như tôi we don't, the goal is not to meditate. The goal is not to feel good and to feel seek these good feelings. Thì chúng tôi chủ trương là không nên cầu những cái cảm giác sung sướng, because that's being stuck. Những cảm giác sung sướng thoải mái đó là cái gì đang bị kẹt. Just like when you training weights, như quý vị đang tập tạ như vậy đó.
If you you want to progress, you want to lift heavier things, cái gì muốn tiến bộ, muốn đẩy cái cử tạ nó nặng hơn á, then it's the body has to endure pain. Cái tay nó phải đau. You have to press harder, lift heavier things, and usually it's a strain on your body and your muscles. And so in order to lift heavier things, you need to strain yourself and endure a bit of pain. Yes? Same thing, meditation. You want to progress. You should not be attached to the good feelings. Cái thiền nó cũng vậy, cái việc muốn tiến bộ không nên chấp trước vào cái cảm giác khoái. Okay. And the reason for that, and so a very compelling reason for not wanting to attach to good feeling. Và thầy xin chú trọng nhấn mạnh cái này cho quý vị nghe. Đừng có bị lạc vào cái lỗi này, nghĩa là lúc ngồi thiền cầu cảm giác khoái sướng, sung sướng đó. Do not seek the pleasant feelings when you meditate. Lúc mà thiền đừng có tham cầu, truy cầu cảm giác khoái. Because again, it is an attachment, cái đó là một cái chấp trước. You start with what? That thought. Bắt đầu bằng cái tư tưởng là tôi muốn sung sướng. Just the flip side of, oh, it's cold. Đó chỉ đi ngược lại, nó đối nghịch lại về cái tư tưởng là ây trời lạnh. You get it? Quý vị nghe có hiểu không? If you say, oh, it's cold, then the cold will penetrate you. Okay, you're vulnerable. Giống như lúc mình lạnh á, cái gì nghĩ để tư tưởng nó khởi lên cái này lạnh á, là hàng nó sẽ nhập vào. Thì cũng giống tương tự như vậy. Khi cái vị ngồi thiền, bắt đầu ngồi thiền mà ngồi xuống mà nói, tôi muốn thoải mái, tôi muốn sung sướng. Similarly, as soon as you get started in chant, you say, I have a chance to feel good again, you know, and since I'm meditating, ngồi xuống tìm tư tưởng như vậy, là sẽ bị kẹt, you'll be stuck there, sẽ không tiến bộ được. What's so bad about it? Không tiến bộ nó tai hại chỗ nào? You missing out on healing yourself more. Cái vì mà chấp trước vào cảm giác sung sướng đó, cái vì mất cơ hội để mà tự chữa bệnh. And as you make progress, cái vì tiến bộ, you will feel better than before. Khi quý vị tiến bộ sẽ cảm thấy sung sướng hơn lúc trước. Don't be stuck on that feeling because it gets better. Mỗi lần mà thiền mà tiến bộ như vậy, cái gì rất là sung sướng hơn lúc trước. Và đừng có chấp lúc trước vào đó, sẽ tiếp tục tiến bộ nữa và sẽ còn sướng hơn nữa. So the good feeling actually increases as you progress. So the trick is not to be attached to the good feelings. Does it make sense to you? Đừng có chấp vào cái cảm giác khoái lạc đó nha. Mình nhắc quý vị nghe, nhất là các bác cẩn thận đó. Uổng lắm. Như vậy là mình bị kẹt mà mình không chữa bệnh được. What happens is as you get older, by the way, okay, that's how you get older. You practice meditation, you have this level and you feel good, okay. Những cái gì á lớn tuổi rồi mà thiền á thì cảm thấy là cái khoái lạc nó với trình độ này. If you attach to that, that's what happens. Nếu cái gì chấp vào trước là chuyện gì xảy ra? Your body deteriorates. Cái cơ thể cái gì nó hư. And yet you're not doing anything to counteract it. Cơ thể cái gì nó càng ngày nó hư hoại. Và trình độ cái gì không có gì để mà gỡ nó lại. You age and you die quicker and you become sick, more sick. Cái gì mà không tiến bộ thì cái lớn tuổi càng ngày càng lớn tuổi thì càng mau già hơn, càng nhiều bệnh hơn, càng dễ chết hơn. In contrast, the body deteriorates, but your samadhi power increases, it will lift it up. Nó sẽ chặn lại cái này và nó kéo lên lại. You see that? That's why it's important for you to make progress.
He lists it up like this. The body is here, the samadhi power is here. Thành ra nói cái vị lực ở đây, cái cơ thể cái vị ở đây. The body will deteriorate. You see that? Cái cơ thể cái vị nó chết từ từ. I think we heard something like after 13, that's when it go downhill. Tôi nghe bắt đầu như 13 tuổi bắt đầu mình sẽ tàn tạ, đúng không? I'm in my 60s now, so you know, như vậy 60 tuổi. Can you imagine how pressing it is for me? Cái bây giờ lấy tuổi từ ngày phải lo. That's why it is critical for me to increase my muscle power to make sure that I give myself a chance. Yes? So don't be attached. Là tôi khuyên quý vị như thầy cái cơ thể mình nó già, mình chịu thôi à. Thì cái định lực mình phải lên để mình cưỡng nó lại, mình kéo nó lại, mình trì hoãn nó lại. Okay? That's a need right there. If you're looking for a reason why you need to meditate, all of us have the same need. We have to fight that. We have to fight for our survival, for our health, for our well-being. Thôi thì cái điểm thấy cái nhu cầu thiền đó là thiền nó sẽ khiến mình cần thiền để mình trì hoãn lại cái chết của mình, cái bệnh của mình. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Question about the kinds of concentrations. Are there not two types of active concentration that you places sitting down, putting on the math problem? But when we're meditating, it seems like it's a passive concentration. Our analogy would be like driving down the hill on your bicycle. If you disengage, you're quick to moment because you're really not thinking. Whereas the meditation of the math problem is like very good. Excellent question. Okay. Let me repeat it in English and then translate in Vietnamese so that people can hear, especially internet people. They have a hard time picking up sounds back then. The question is that a very, very good question. And I encourage you to ask questions. That's why I'm here. Sometimes I'm able to shed some lights into your problems. It would help you save a lot of time in your practice. The question this gentleman has is that it seems to him it seems like two kinds of concentration. Concentration where your mind thinking like you're solving a problem of math or at work. You're thinking, okay, and you engage and you actually are exerting your brains, okay, generating thoughts to solve the problem. And the other kind of concentration he's talking about is where you disengage, where you maybe going down the hill on your skis, okay, where actually you're only reacting, you do very minimal thinking, and that requires concentration as well. Ngài hỏi cái câu hỏi rất là thú vị. Hôm nay theo này thấy có hai cái loại chú ý tâm. Một cái là mình dùng sức để mình chú ý để mình đang làm việc, giải cái bài toán hay đang sở đang việc mình cần chú ý đó, cái đó cần cái sự chú ý. Cái thứ nhì, cái loại chú ý thứ nhì, cái loại mà không cần suy nghĩ, mà chẳng hạn như mình đi đạp xe đạp hoặc là đi trượt tuyết, thì lúc mình trượt như vậy đó, đạp xe đạp thì mình rất ít suy nghĩ. Okay. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Okay, since you know already, I will confirm your knowledge. Yes, it is correct. Cái đó đúng. It both require concentration. Okay. One concentration is called concentration in movement. That's what the Chan tradition called concentration while in motion. Okay, movement also has concentration. Thành cái trả lời là đúng, tại vì có những bên thiền tông có hai cái loại chú tâm trong động, chú tâm trong tĩnh. Okay, there's concentration in stillness. Okay,
So this is why Chan is very practical. Thành cái thiền tông, quý vị đừng nghĩ Chan is not about sitting there. Cái thiền tông không phải quý vị ngồi đâu. Chan is also while you walking. Thiền nó cũng lúc quý vị đang đi bộ cũng là thiền. When you are working is also Chan. Quý vị đang ngồi làm việc cũng là thiền luôn. How is that? Tại sao như vậy? Because concentration is the ability to sustain the thoughts. Thành cái định lực là cái gì? Cái khả năng quý vị có thể duy trì cái tư tưởng của mình. Okay? For example, when you sit there right now, cái ngồi thiền như vậy, we teach you many forms, many methods of meditation. Quý vị ngồi thiền với chúng tôi dạy quý vị, chỉ quý vị nhiều cái phương pháp thiền khác nhau. Okay? Many different meditation methods. Có nhiều cái loại phương pháp thiền, phương pháp môn nó khác nhau. Some people teach you about think about the top of your head. Có nhiều người nói là suy nghĩ đến cái đỉnh đầu. Yeah? Some people teach you about concentrate on the tip of your nose, or where the air comes out. Hoặc là có người nó dạy cái gì chú ý nơi hơi thở của mình, cái nôi mũi á. Okay? Some people teach you to concentrate in your ears. Có người dạy cái gì nghe lắng tai nghe. Yes or no? It's called the One Yin Dhamma Door, by the way. Đó là phương pháp quan âm cái gì lắng tai nghe. Okay? I haven't taught you this yet. I haven't transmitted this process yet. Thầy chưa dạy cái gì phương pháp này nhiều. Okay? Or I prefer for general thing to teach you to concentrate in your navel. Hoặc thầy chú ý cái vị nói dạy cái vị là một khuyến khích cái vị nên chú ý là cái lỗ rốn, những cái đàn điền. Or some people concentrate on reciting something. Om Bhadi Bhadi. Có những người muốn chú tâm vào cái thần chú, right? Or some people sit there and concentrate on an image. Hoặc cái người ngồi đó quán một cái hình nào đó. Or you could sit there and concentrate on, also another form of practice we have is a Sanskrit character. Hoặc là ngồi đó mà quán cái chữ Phạn. There's so many forms of practices. Okay? But it starts with maintaining the thought. Doesn't it? You start with for a thought. Let me think about the top of my head and maintaining the thought. Yes? That's called concentration. Thành ra bắt đầu tất cả phương pháp này bắt đầu với là mình khởi một cái tư tưởng, mình giữ tư tưởng đó, cái đó gọi là định. So that's right. Concentration in Sanskrit is called samadhi in our tradition. Okay, samadhi is the ability to sustain thoughts. And one thought that you can sustain when you samadhi is what is so-called no thoughts. I say, I want no thoughts to sustain that. Thành ra cái định lực chúng ta, hiện tại chúng ta là từ bắt đầu đó là tôi muốn duy trì tư tưởng này, thành ra hàng như khi bị nhập định tại vì không có tư tưởng này. Okay? So now what's the difference? Cái khác nhau chỗ nào? The concentration when you have no thought is much deeper than concentration when you have thoughts. Cái định mà khi mà quý vị nhập, khi mà không có tư tưởng nó sâu hơn là cái định mà có tư tưởng. Okay, so for example, you could enter samadhi while working. Thành quý vị đang nhìn. For example, we train our students on hitting a woodfish. Như chúng tôi dạy học trò là gõ mỏ. The woodfish here, when hit it, we supposed to hit it a certain way, okay, a certain place. You want to hit, phải đánh cái dây mỏ, đánh đúng một chỗ đó, and then maintain the pace, và giữ cái nhịp, maintain the rhythm. So this process itself, if you hit it the same spot, make the same sound, the same pace, đánh cùng đúng một chỗ, okay, đúng cái nhịp,
âm thanh nó mạnh, sức mạnh nó cùng như vậy. That is concentration right there. Yes, that is samadhi right there. Cái đây là đây nhập định đó. So it's not uncommon for our students to enter samadhi while hitting a wood fish. Và chúng tôi không rất thông thường, học trò chúng tôi nhập định khi mà gõ mỏ như vậy. Okay, that's samadhi. Does it answer your question? Yes. So the samadhi has many applications. Thành cái định nó có nhiều trình độ khác nhau. And you can enter samadhi while in motion, in movement. Thành ra quý vị có định trong cái đồng. But again, it's for those of you who are out there, I don't advise you to enter samadhi while driving. Nhắc cái gì nó nhớ đừng có nhập định khi mà lái xe. Please don't, absolutely not. Do not ever sit down in a car and say, I want to enter samadhi. Bad idea. Thành cái gì lúc mà lái xe đừng bắt đầu nó tôi muốn nhập định, nghe chưa? You start first and say, I'm driving, okay? And when you enter samadhi, it's only the kind of that can interact. Not the kind where you just pass out and go somewhere else. You can do that too while driving. Yes. Thành ra có nhiều người như vậy. Thành phải nhắc quý vị, yêu cầu quý vị lúc lái xe đừng có ngồi xuống mà nói tôi muốn nhập định. Don't get so excited. Oh, I learned so much about Chan today. I'm going to see if I can enter samadhi while driving. Đừng có về trong đường về mà nói là ông thầy ngày mới giảng về hai cái loại định đó. Chắc ngày tôi muốn nhập định trong lúc lái xe là quý vị hút xe, lúc hút lọt hố. Okay? You always say, I want to drive. Okay, that comes first. I want to go home and see my wife and and see my dog. Okay? Don't say, I want to enter samadhi and the hell with life. That's going to happen to you. Hell, you know. All right, thành cẩn thận gì đó nghe chưa? If it's not uncommon for you to begin like that, start like that, and you enter samadhi while driving, and there's no heat, there's no traffic, you're not afflicted at all, and you get home and you feel good, safely. Okay? Until you have that kind of skills, I don't advise you to sit down and say, I want to enter samadhi while driving. Okay? Nên thầy nhớ lái xe đừng bắt đầu nhập định, please. And the family will sue me. Yes. Any other questions? Yes. Mm-hmm. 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 I noticed that those thoughts start generating Yes. Yes. trying to solve those kind of problems. Yes. That's kind of what I feel. Yes. Okay. Question is the reality is that we have other constraints at work where it's not uncommon for you, those who meditate, you find stretches of time where you can concentrate and work beautifully without any problems. But more likely is that at work, you will have pressure, external pressure, like time, the deadlines. There you boss breathing on your neck, okay? And your secretary walking by and you can sniff her perfume. That kind of thing. Okay, it's distraction everywhere. That's so what to do? Thực tế là mặc dù quý vị những người thiền có công phu thiền rồi, nhiều khi làm việc á, trong sở đó, bộ những có thể ngồi mà chú tâm, hoặc ở nhà nó ngồi chú tâm một cách rất là thoải mái, rất sung sướng, thời gian nó qua rất là mau. When you're able to concentrate, time passes by very, very fast, right? Like an hour goes by, you do work on a problem, and all of a sudden you look at, wow, it's been an hour.
It's been 2 hours. It's been 17 hours. Có thể quý vị ngồi chú tâm. Food. and the sniff from lunch coming around and distract you. Thành quý vị có thể chú tâm, có thể 1 tiếng đồng hồ rất dễ dàng, 2 tiếng đồng hồ, mười mấy tiếng đồng hồ rất dễ dàng. It's not uncommon, you know, for music composer, Beethoven and Mozart. They can sit there and they keep write, and they don't know anything, but they follow these thoughts coming from somewhere where they just keep on writing. Okay, it's not uncommon at all. Cái chuyện rất là thông thường. Vì thực tế là quý vị có những cái áp lực bên ngoài, chẳng hạn như bị thì giờ cấp bách, phải tới giờ đón con rồi, phải tới giờ đi nấu ăn rồi, ok, hoặc là này hoặc nọ, hoặc là mùi thơm của đồ ăn, người ngồi bên cạnh đó, nó ngửi nó không thơm qua. So it's not uncommon at all, and that's part of the distraction that we all have to undergo. There's nothing you can do. The reality is, I wish I could tell you, don't worry about it. It's no big deal. Don't worry about it. The answer is don't worry about it. Thực tế là quý vị, cái đó là gọi là cái quả báo đó quý vị. The Buddhists know that as retribution. Phật giáo mình gọi là quả báo đó. It's a retribution that your boss breathes on your neck. Cái đó là cái nghiệp của quý vị, là sớm ông phì phà lên cái cổ của mình. Okay, or your neighbor brought some phở, eats right next to you, cubicle next to you. Có những người đem tô phở tới. Anyone eat phở before? No. It's very fragrant. Người ta đem tô phở mở ra ăn bên cạnh cái cubicle bên cạnh cái gì nó xông qua sao cái gì mà chú tâm được. Okay. So it's the distraction that's the way it is. Now, what to do? Làm sao bây giờ? What you do is you realize, you recognize it's a distraction. Cái đầu tiên quý vị làm sao đối phó bây giờ? Quý vị nhớ đầu tiên là nhận nó là đó là cái sự phân tâm của mình. And you use it to drill yourself to ignore the smell. And you're able to do that. Quý vị chỉ cần tập dùng cái đó để cái cơ hội để mà chú tâm vào việc làm, mình chú tâm được, mình sẽ quên những cái sự phân tâm đó. If you will concentrate, you can rise above the distraction. So use it as a drill. And sometimes you can't. That means our retribution. Thành quý vị mà có sức thì có thể quên những cái loại làm cái gì nó phân tâm đó. Được nhiều khi mình được quên được thì cái đó gọi là cái quả báo của mình phải chịu thôi. You have to undergo it. That's all. Second question here, Carlos. So, just very recently, last 10 days or so, I recognized that this last year, Welcome to the club. It's called aging, my friend. No? Okay. Then I started seeing as I got closer and closer to being able to support those. I was sitting first. Then once I got like full lotus, 4 months after I started full lotus, one day when I was sitting working, I started having a very large pain in my abdomen. And that progressed. It didn't happen when I was sitting in meditation, but pain in my abdomen got worse and worse and worse through last year, where I went to see doctors and finally what helped. Physically, I declined my tests, blood tests, and all the other tests that I was fine. But the pain would be there. So, where about? Below my liver. Okay. So what I realized in the last 10 days or so is that the more time
I would sit in full lotus, it easier that pain would come up. Mm-hmm. So if I didn't do as much meditation, the pain would be easier. But then I get a little bit more energy from not meditating, and I feel a little bit better from the pain not being there, and then I feel meditating. The pain will come back up. And the pain has been sort of built into that my work, Mm-hmm. very, very intense. So I'll have to stay in bed for days and days. Okay. So as much as I love to meditate, and I think it's useful, and I see other benefits from it, this is something that's definitely come up from Mm-hmm. moving into full lotus. Today I was actually going to talk about the placement of my this excellent for us to so I have to correct that. But I'm concerned about Okay. pain and interfering with my pain. Like that. Yeah. When you said that your energy dropped off when you meditate, what do you mean by that? So I used to be able to exercise regularly up until 2014. Mm-hmm. So I started here February 2014. Mm-hmm. As I meditated more sitting. I had less and less energy for both work and to exercise, just less and less energy for life, for doing the things that I do. And that's Meaning you get tired, or what do you mean I by? would both have physical less energy to just get up in the morning. I would just feel much more tired. I'd feel more tired at work. And also emotional energy, just enthusiasm for life. Mm-hmm. Mm-hmm. All of that dropped. Mm. And so it's been very lazy, physical, and You sleep better at night too, or does it change in your sleep? my sleep is good. It's always been pretty good. How many hours? Over the last, with more sounds. Okay, how many hours? It depends on how the pain is. So when I'm just normal, 6 to 7 hours. Okay. You wake up fresh, no problems, right? Yeah. Okay, very good. I don't know why the energy drops off. That's surprising to me. Thì có nên ông hỏi, let me translate to in Vietnamese. Người ông hỏi là ông thiền bỗng nhiên cái sức nó yếu, nó ít hơn. Và dạo này thiền một cái bao tử nó nhói lên, nói đau đến độ mà ông liệt giường đâu, làm việc không được. Okay. Thì ông hỏi tại sao. So there are a few problems here that I'm not sure I understand. Okay, because I don't see you enough, so I don't know what you do. Okay, lý do là những cái vấn đề thầy này lâu lâu thầy cũng gặp ông này thầy cũng biết. I don't understand why the energy level drops off when you meditate. Thứ nhất, thầy không hiểu được làm sao có thể một người thiền mà sức nó yếu hơn được. That's not possible for where I come from. Okay, because meditation is naturally, when you meditate, your energy builds up. Tại mỗi lần quý vị thiền thì khí nó thì sức nó sẽ tụ lại. Meditation is equivalent to packing chi. Thiền là nó nạp cái khí. So every time you meditate, your chi increases. Mỗi lần quý vị thiền, khí nó nạp vào thì tự động sức quý nó nhiều. Naturally, you have more energy. It's not, I mean, it's inconsistent to me that you say you meditate and yet you have less energy. That, to me, I don't understand. Thầy không hiểu được làm sao có thể người thiền mà sức nó yếu được. That's not possible. I've never seen it before. I never heard of it before. So I plead ignorance. Thầy phải công nhận, thầy phải thú nhận là thầy không biết cái chuyện này. I don't understand it at all.
something is wrong, which I don't understand. If you meditate, your energy increases. Mỗi lần quý vị thiền, khí nó phải lên. And I don't know how you measure the energy decreases, whether it's in lack of enthusiasm or life or emotions, and you get tired more quickly. There's a lot more going on there, maybe other parts where it drains your energy a lot quicker. Okay, you have other issues in life, but it has nothing to do with meditation. The fact that energy drops off is not true because of meditation, from my understanding. And đối với thầy đó, thì khi quý vị thiền, khí nó phải khởi lên. Mà này ngược lại, ông nói ông thiền, ông cảm thấy người yếu hơn, cảm thấy không có sức, ít sức hơn, thì thấy cái chuyện đó là không phải liên quan tới thiền. It may have something to do with your illness, okay? Some kind of illness that you have that coincided where you're starting meditation. Meditation increases energy. It cannot decrease it. It's not possible. It's physically impossible. Thầy nói, đối với thầy, nói là thiền mà sẽ yếu sức hơn nhiều hơn, cái đó là không thể có được. Tại cái vị thiền tự động khí nó nạp lại. Khí nó nạp thì quý vị sẽ tăng sức khỏe. Thường nếu ông nói sức khỏe nó yếu hơn là tại vì có thể ông này bị bệnh, hoặc cái chuyện gì đó nó xảy ra cái cơ thể ông, thành ra nó bị tản mát này. So for example, conceivably, you may have an illness where that will or you do something that will dissipate the energy that you will accrue from meditation. But meditation cannot decrease the energy. That's not possible from what I know in meditation. Meditation is to pack energy in your navel. Every time you meditate, the energy, the chi builds up in your navel. Doesn't matter what you do, it builds up right there. How quickly depends on your samadhi power. Thành mỗi lần quý vị thiền là cái khí nó nạp ít hay nhiều là tùy cái trình độ của quý vị, tùy cái định lực của quý vị. Cái mỗi lần thiền chắc chắn nó nạp. I tell you from what I know that the increase your energy because it packs the chi in your navel. Period. That's the process. Thành thiền tự động khí nó nạp vào đó. It's not possible. It has, your decrease in energy is not related to meditation. That's from my understanding. I don't know what it is. I don't know the cause. But it's not because of meditation. Thành đối với thầy, người mà nói tôi thiền, sức nó yếu hơn, đối với thầy cái đó nó không liên quan tới việc cái thiền. Sức cái vị nó yếu hơn là tại vì cái chuyện gì khác, không thể nào bị thiền nữa. I repeat, from my training, from my knowledge. Okay? The fact that this gentleman says that his energy is less and decreasing because of meditation, I have to disagree respectfully. It's not possible from what I know. Okay? Đối với thầy nó không thể có. Okay. Number two, when you say you meditate and you cross your legs at work, very good. Thầy ông nói ngồi thiền mà đừng sợ, mà ông xếp bằng lại, làm việc. It's a very good thing. You are the work, you're working, you're able to cross your legs. Excellent habit. Cái đó rất là tốt. Quý vị đang làm việc mà ngồi xếp bằng được, rất là tốt. I strongly advise you to do that. Okay? Mình khuyên quý vị, will clear your head. Óc quý vị nó sáng hơn nhiều. Your head is clearer and you have much more stamina. Sức quý vị nó sung sức hơn nhiều. Initially, as a participant, initially it less hurt and will distract you from your work. Lúc đầu cái việc qua thời gian huấn luyện thấy chân nó đau, thành cái vị không bị phân tâm. The pain in your legs will distract you initially, but once you conquer that, you can sit there for hours on end, and your meditation and you're so much more productive and so much more creative. Cái việc làm việc á, và cái việc mà chinh phục được, đừng có sợ cái chân đau đó, thì trong lâu dài thì quý vị sẽ cảm thấy là óc nó sáng hơn và người nó có sung sức hơn nhiều. So I strongly advise you to do that. If you can train yourself, it's worth it. You engineer whatever, do that. You see, it pays off. Thành cái việc làm việc mình ngồi xếp bằng là rất là quý.
It's an edge you have on your colleagues. Đó là cái lợi điểm quý vị có mà mấy người đồng nghiệp quý vị không có. Okay. Now he says that he meditates and now all of a sudden he has stomach pains. Okay. And it comes very quickly now. Và bây giờ ngồi thiền như vậy mà chân cái bao tử nó đau rất là lẹ. Okay. And yet he goes to the doctor. Doctor says, no problem. I don't see any the tests, all the tests are negative. Nothing wrong with you, right? Rồi ông tới bác sĩ nói là khám bệnh, bác sĩ nói là không bệnh gì hết á. Okay. Now, this is the real issue. Vì nó có vấn đề. Okay. You trust your doctor, you trust me. Vấn đề là ông tin bác sĩ, ông tin thầy. Neither. Neither. Very good. So, yeah. So, because it's not that I don't trust you, I have had a lot of... You won't be the first person, don't worry. Yeah. Ask any of them, do you trust him? Something, so I'm taking what you say and then evaluating it with my experience. Yes. So that's how, somebody says if you go this way, you get to McDonald's, and I go that way, I find McDonald's, okay, I trust them. Mm-hmm. If you say I go this way and I get more energy or I get benefits, Mm-hmm. and I have those benefits, that makes sense. Mm-hmm. But I'm having experiences that are different than what you said I would find. Mm-hmm. So that's why it's... And you have to use your judgment, of course. Of course. Here's what I believe. Okay. Here's my theory. Okay. He's conducting the wrong tests on you. Đối với thầy, kinh nghiệm thầy nói, những cái ông bác sĩ này, ông không biết ông này bệnh gì, tại vì những cái test ông test sai. Maybe there's no such test yet. Possible? Như có thể chưa có. When you meditate and you experience pain like this, it's a very, very good sign to us. Khi quý vị thiền mà đau nhói bệnh như vậy nó rất là tốt. It says you're healing. You are attacking a problem. The problem is surfacing that you didn't know before and the doctors cannot detect. Đây là cái bằng cớ đối với thiền tông là quý vị đang khám phá một cái bệnh mà bác sĩ không biết và nó bị lộ ra. When we meditate, the body aches and the body has pain here and there. That's to us. I've been meditating for 20 years now. To me, okay, that is a sign. My experience tells me it's a sign that my body is sick. It's healing itself, and I continue to meditate. In the past, for example, ví dụ, trong quá khứ, I was meditating after 10 years, sau khi 10 năm of meditation. Okay, I would meditate every single day. Hồi đó thiền mỗi ngày, every single day, at least 10 hours. Ít nhất một ngày 10 tiếng. Very often more, a lot more than that. Thường thường nó nhiều hơn nhiều. And I was feeling very good. Sướng dễ sợ mấy bạn. It feels very good. It feels better and better and better. So I tell you from experience, it's not from any books. Cái lời thầy nói cái gì ấy, là càng ngày càng thiền nó càng sướng nhiều hơn, tại nó kinh nghiệm chứ không phải là ngồi tưởng tượng đâu. The more you improve, the better you feel. Càng ngày càng tiến bộ, càng sung sướng hơn nhiều. And one day, it started hurting right here, in the plexus. What do you call that? Plexus? Solar plexus. Solar plexus. Một ngày kia đó, cái chỗ đó nó nhói lên. The excruciating pain, nó nhất không thể tưởng tượng. It hurts so much, right? I tell you that because you get to the same level, all of you experience that as well. My students experience that already. Học trò thầy nó bị tới đó rồi. You reach a certain level of samadhi power, you have extreme pain right here. Nhức nhói dễ sợ, plexus. Okay? And then
I sat and then it went away. Ngồi tiếp hoài nó hết. And then later on, the heart. Sau này cái tim. Nó nói, it hurt so much, the heart. Nó nói dễ sợ lắm. And I continue to meditate, healed. Until bệnh. Not only when you're sitting, but through your day. Not to me, not during the day. Because this is not addressed until you meditate. It does not surface until your chi is so strong that it starts healing, attacking it. That's when you feel the pain. When during the day, when your concentration level, you get distracted, you're doing these things, the chi is not that strong. That's why there's no pain. Hôm nay cũng hỏi, vì trong ngày cái chỗ ngực nó bị đau, thầy nói trong ngày thường đó mình đang làm việc đó, thì cái khí mình nó yếu, thầy nó không chữa được. Khi cái người ngồi mà chú mạnh chú trọng á, cái khí nó mạnh rồi mới đánh được cái chỗ này. They is not revealed. Your inner illness is not revealed until your chi is so strong. It's strong enough. Cái bệnh, cái bì nó không bị lộ ra. Chỉ khi nào khí cái bì mạnh nó mới lộ ra. Khí cái bì yếu nó không lộ ra được. So when you meditate and you experience pain, it means that you're healing yourself. Cái bì thiền mà nó nhức nhối đau đớn là cái bì đang chữa bệnh. It's not something that doctors know can detect. Bác sĩ cái bì thấy được những cái bệnh đó. It's not something that show up in the test. Nó không có làm mấy cái test thấy cũng được. The pain doesn't distress me so much. What bothers me is that it interferes with working, that I can't. I'll be in bed for several days, and I can't pretend to maybe necessity. That's the bigger. Yeah, then you can choose to back off. It's perfectly okay. If you feel that it's something you don't want to face, don't face it. Don't meditate and back up and then slow down. Meditate less until it becomes more comfortable. Okay, so that it's not unbearable. Okay, it doesn't debilitate you. Okay, and then even when you do that, you still healing yourself slower. That's all. Thành thầy khuyên cái gì sao? Thầy nói là nếu ông này ông cảm thấy là ông bị liệt giường, như thầy nói như vậy thì thiền bớt đi, thì nó bớt đau hơn. Và như vậy ý thức quý vị đang chữa bệnh nó chậm hơn. Whereas if you were like me, I would keep on meditating. I'm not giving advice. I'm just saying me, okay? Because I want you to soothe me and then come with me, you give me bad advice, okay? Okay. So we're different. Our life is different. But in my lifestyle, I continue. I forge ahead because then I heal myself. This problem went away in about less than a day. This went away in about less than a day. Okay? And if this problem went away in less than a day, then how fast we are in solving our problems. But you don't have that same kind of luxury, same condition. And đối với thầy, những cái bệnh quý vị, thầy mà khám phá ra là ngồi thiền tiếp, là ngồi trong ngày nó giải quyết hết tất cả, chữa bệnh xong một ngày là xong hết. Còn quý vị không có được cái khả năng đó, không có được cái duyên như vậy thì chịu khó thôi. If you don't have the same conditions, then you have two choices. Either give up and say, heck with meditation, heck with chant is not for me, it's okay. Or you say, let me do it slowly, at least I will heal myself slowly. At least I have a fighting chance. Because if I don't, I die. By the time the doctor discovers what's wrong with it, it's too late. They have to cut it off. Okay? So it's your personal choice. It's perfectly okay. Okay? Đối với thầy, cái gì mà không làm cũng không sao hết đó. Bỏ thiền không sao hết. Từ cơ thể nó chết từ bữa nào gặp bác sĩ thì bác sĩ nó cắt ra thôi, gì đó, cho cái thuốc gì đó. It's no big deal. There's ways to get around it. Okay, medical profession is so advanced nowadays. They have, ways to get around it, or patch you along until limp along. You can limp along. It's okay. That's life. Okay. Personally, I'm curious. I'm curious because I want to see how far I can go, how much
what is it I'm able to do to heal myself? Because it's not just here, the stomach. You know that if you fix the stomach problem, it fixes a host of all the problems all around your body. That's a beautiful thing about Chan. This is only a symptom. If you fix this, you're fixing the same level of problems all over your body. There's no test will help to detect that. Đối với thầy là cứ tiếp tục tu tiếp là thầy sao? Cái việc chữa xong cái bệnh như ông kể bao tử này, ông chữa xong bệnh bao tử này là cái khí nó khắp hết tất cả người cái vị chữa được cái bệnh bao tử này thì cái vị sẽ chữa đủ thứ bệnh khắp thân thể cái vị mà bác sĩ không biết được. So it's your personal choice. You know, slow down. If that worries you, slow down. Okay, or don't meditate at all. Okay, it's okay. Cái gì tùy sự lựa chọn của quý vị. Okay. Yes, Mary Jo. It's possible that this individual reason and it's manifesting physically. Because it's like a doctor find the cause. Mm-hmm. He suspects that there's something that's involved in the it would be beneficial to you to consciousness other than Western medicine. I work in a non-traditional community, so I think that So you know about Reddit. some of these modalities. maybe And that those including China. yeah, those would in fact be more helpful. And also I would suggest that this is the emotional, that you find a little bit of work through that Mm. The sitting is the best. Mary Jo has contributed something that I really appreciate that we don't talk about enough. Cô này cô mới cống hiến một cái mà ít người nói tới. Your emotions can create a lot of problems. Your mental health can create a lot of when you have some emotional issues and mental issues. I'm not saying you have it. I'm saying in general, when you have mental and emotional issues, it can usually manifest in a physical brain, and that's why resolving the emotion, resolve the mental issues will make these physical symptoms disappear. In Chan, it's different. Chan, we don't care. Don't even care, because Chan will clear out mental issues too. It takes a little bit longer, but we'll clear it out. And actually, in Chan, we clear out all these mental, emotional issues at the same time as physical issues. Okay, so there are ways to do that. Okay. And so you're right. It's a lot of issues, a lot of reasons why he might have these different problems, but none of us is knowledgeable enough to be able to look at all the emotional or mental issues or physical issues. No, we're not trained enough to do, knowledgeable enough to do that. So Chan is very simple. We keep on building the chi. It fixes all these problems simultaneously. Cô này nói cái rất là quý báu, là cô cống hiến cái ý kiến cô nói là nhiều khi quý vị có những cái bệnh của tình cảm hoặc là bị tinh thần, thì những cái bệnh đó nó bắt đầu như vậy, nó khởi đầu như nó tạo ra những cái triệu chứng với cái cơ thể quý vị nó rất là thông thường. Thành ra quý vị chữa những vấn đề tình cảm tinh thần đó thì cái cơ thể nó sẽ lành mạnh. Thì nó cái đó rất là đúng. Cái thiền ta nó rất chắc giản gì hơn nữa. Mình không cần biết là cái gì hết. Mình ngồi thiền khí nó thốc là nó chữa hết tất cả mọi thứ bệnh, tình cảm, tinh thần, cơ thể nó chữa hết. You know, your emotional, binary, your emotional problems, mental problems, it fixes it. We get fixed it. Những cái bệnh tâm thần này nọ đều được chữa. Okay. You can do the brute force. You do the brute force way with the chi. Quý vị có thể chữa những tâm bệnh bằng cách là dùng cái khí mà chữa nó, or you can do it with by getting rid of your mental issues.
intellectual. Okay? Just like dropping it. Okay? All right. Time to go to lunch. Tới giờ dùng trưa, mời quý vị đi dùng trưa. Let's go eat lunch.